Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia vẫn đến nhà Sakina như mọi khi. Nhưng vừa nhìn thấy cô, anh đã cảm nhận được sự mệt mỏi hiện rõ trên gương mặt người mẹ trẻ. Sakina trong nhà, giọng nói khàn hơn bình thường. Cổ họng đau rát. Cơ thể cũng không còn chút sức lực nào sau nhiều ngày lo lắng, làm việc và chăm con. Nhiếp ảnh gia mang đến cho Sakina chiếc máy hút bụi đã được sửa xong. Đó là món đồ cô đã chờ đợi từ trước. Bởi trong căn nhà nhỏ, có một chiếc máy hút bụi hoạt động tốt, cũng giúp Sakina đỡ vất vả hơn rất nhiều trong những ngày dọn dẹp. Sakina nhận lấy chiếc máy rồi nói: "Cảm ơn anh rất nhiều." Một lời cảm ơn rất giản dị. Nhưng trong giọng nói ấy, người ta vẫn nghe thấy sự kiệt sức mà Sakina đang cố che giấu. Cô quay sang nói với nhiếp ảnh gia: "Tôi đau họng lắm. Chúng ta phải đi khám bác sĩ. Khám xong tôi sẽ làm việc nhà." Có lẽ Sakina không muốn để căn nhà bừa bộn, không muốn những việc thường ngày bị dừng lại. Nhưng lần này, cơ thể cô đã mệt đến mức không thể tiếp tục cố gắng như mọi khi. Nhiếp ảnh gia hỏi: "Hakan đâu rồi?" Sakina đáp: "Ở nhà Ali." Ali đã đưa Hakan đi khám rồi. Nhưng tôi không đồng ý đi cùng Ali. Tôi sẽ tự đi khám. Có lẽ Sakina không muốn trở thành gánh nặng cho Ali. Cũng có thể cô không muốn mỗi lần đi khám bệnh, mình lại phải bước vào căn nhà có quá nhiều căng thẳng giữa Ali và Parisa. Cô chọn tự đi, tự lo cho sức khỏe của mình. Rồi sau đó, lại quay về với công việc, với con cái, với căn nhà nhỏ mà cô vẫn đang cố gắng gìn giữ từng ngày. Một lúc sau, Sakina kiểm tra chiếc máy hút bụi. Máy đã hoạt động trở lại bình thường. Âm thanh quen thuộc vang lên trong căn nhà. Có thể đối với người khác, đó chỉ là một món đồ gia dụng đã được sửa xong. Nhưng với Sakina, đó là thêm một việc nhỏ được giải quyết, một gánh nặng nhỏ được đặt xuống. Cô nói với nhiếp ảnh gia rằng mình từng định làm bánh nướng, nhưng cuối cùng lại không thể làm được. Cô mệt quá. Hakan lại không uống được sữa. Bản thân cô cũng đã uống thuốc, nhưng tình trạng đau họng vẫn không đỡ hơn. Sakina nói: "Chúng ta đến bệnh viện đi." Tôi đã uống thuốc nhưng không thấy đỡ. Nghe vậy, nhiếp ảnh gia nhanh chóng chuẩn bị đưa Sakina lên thành phố. Bởi có những lúc người ta vẫn cố chịu đựng, cố làm việc, cố không than phiền. Nhưng đến khi cơ thể lên tiếng quá rõ ràng, thì việc đi khám không còn là lựa chọn nữa, mà là điều cần thiết. Một lúc sau, Sakina rời khỏi căn nhà nhỏ dưới vùng núi Zagros. Con đường lên thành phố vẫn quen thuộc. Nhưng hôm nay, có lẽ cô không còn đủ sức để ngắm nhìn cảnh vật xung quanh. Trong đầu Sakina lúc này chỉ có một điều, là làm sao để cổ họng đỡ đau hơn, làm sao để cơ thể nhanh khỏe lại. Bởi Hakan vẫn đang cần mẹ. Căn nhà vẫn còn rất nhiều việc. Khu vườn vẫn phải tưới. Đàn gà vẫn cần được cho ăn. Và mảnh đất mới vẫn đang chờ cô từng ngày xây dựng tương lai. Đến phòng khám, Sakina đi đến quầy đăng ký, rồi chờ bác sĩ thăm khám. Sau khi kiểm tra, cô được truyền dịch để cơ thể có thể hồi phục tốt hơn. Những phút nằm yên trong phòng khám, có lẽ cũng là quãng thời gian Sakina được nghỉ. Chỉ là một người phụ nữ mệt mỏi, được ngồi yên để cơ thể có thời gian hồi phục. Sau khi truyền dịch, Sakina đã cảm thấy đỡ hơn phần nào. Dù chưa thể khỏe hẳn ngay lập tức, nhưng ít nhất cảm giác đau rát trong cổ họng đã dịu bớt. Cô bước ra ngoài, rồi lên xe của người tài xế quen thuộc, để trở về nhà. Nhưng trước khi về tới căn nhà của mình, Sakina muốn ghé qua nhà Ali, bởi Hakan vẫn đang ở đó. Dù bản thân đang không khỏe, dù vừa đi khám xong, trong lòng Sakina vẫn không thể an tâm khi chưa được nhìn thấy con trai.
Sakina xuống xe, rồi gõ cửa một lúc. Một lát sau, Ali bước ra mở cổng. Nhìn thấy Sakina, anh hỏi: "Cô đi khám rồi à?" Sakina đáp: "Rồi, tôi đau họng. Tôi đến đón Hakan." Ali nói: "Khoảng 1 tiếng trước, tôi vừa đưa Hakan đi khám về." Nghe vậy, Sakina có lẽ cũng bớt lo hơn. Ít nhất Hakan đã được đưa đi khám. Đã có cha ở bên khi cậu bé bị mệt. Bước vào trong nhà. Sau khi chào hỏi mọi người, Sakina lập tức hỏi thăm tình hình của con trai. Cô hỏi Hakan đã uống thuốc chưa. Ali nói rằng anh đã cho cậu bé uống thuốc rồi. Rồi Ali còn dặn Sakina lấy ít cỏ xạ hương đi. Hakan phải uống thuốc đúng giờ. Hòa bột thuốc này vào sữa bột, rồi cho Hakan uống. Sau đó, Ali còn nhắc mọi người lấy một ít cỏ xạ hương cho Sakina. Có lẽ anh muốn cô dùng một thứ gì đó ấm hơn cho cổ họng đang đau. Rồi Ali nói: "Ở lại ăn cơm với chúng tôi nhé." Một lời mời rất tự nhiên, bởi Sakina vừa đi khám về, lại đang mệt. Ali có lẽ chỉ muốn cô ngồi xuống ăn một bữa cơm, nghỉ một lúc rồi hãy bế Hakan trở về. Sakina cũng có vẻ muốn đồng ý. Nhưng khi nghe Sakina ở lại ăn trưa, Parisa lập tức tỏ ra không vui. Cô không nói ngay điều gì quá nặng nề, nhưng thái độ khó chịu hiện rõ trên gương mặt. Có lẽ với Parisa, mỗi lần Sakina xuất hiện trong nhà Ali đều khiến cô cảm thấy không thoải mái. Ali nhìn thái độ của Parisa rồi nói: "Cô bớt tỏ thái độ khó chịu đó đi." Parisa lập tức phản ứng: "Tôi có nói gì đâu. Sao anh lại vô cớ trách tôi?" Ali đáp lại: "Nhìn cách cô cư xử là biết, đâu cần phải nói. Cô chỉ thích gây gổ thôi." Không khí trong căn nhà lại trở nên căng thẳng. Parisa bảo Ali im đi. Còn Ali thì vẫn quay sang Sakina, nhắc cô ở lại ăn trưa. Nhưng lần này, Sakina không muốn tiếp tục ngồi lại nữa. Cô nhẹ nhàng nói: "Không, cảm ơn." Có lẽ Sakina hiểu rằng nếu ở lại thêm, mọi chuyện sẽ chỉ khiến căn nhà thêm ngột ngạt. Cô không muốn vì mình mà Ali và Parisa tiếp tục cãi nhau. Ali vẫn trách Parisa. Anh nói Parisa lúc nào cũng gây chuyện vô lý. Anh còn nhắc rằng khi Sakina bước vào nhà, Parisa cũng không chào hỏi cô. Parisa chỉ nói mình không để ý. Ali tiếp tục khuyên cô: "Ăn trưa xong rồi hãy về." Sakina lắc đầu: "Không, cảm ơn, tôi phải đi. Tôi phải về nhà. Vẫn còn rất nhiều việc phải làm." Đó là câu nói rất quen thuộc của Sakina. Nghĩ đến những việc chưa hoàn thành. Có lẽ Sakina đã quen với việc không được phép nghỉ ngơi quá lâu, bởi nếu cô không làm, sẽ không có ai làm thay cô. Sau đó, Sakina tạm biệt mọi người. Cô bế Hakan chuẩn bị ra về. Ali muốn đi theo đưa Sakina và con trai ra ngoài. Có lẽ anh lo Sakina vừa đi khám về, cơ thể vẫn còn yếu. Nhưng Parisa lại ngăn anh. Cô không muốn Ali tiếp tục đi theo Sakina, không muốn anh thể hiện quá nhiều sự quan tâm ngay trước mặt mình. Cuối cùng, bà Hilda là người lặng lẽ ra mở cổng cho Sakina. Bà không nói nhiều, chỉ giúp Sakina mở cửa. Nhìn cô bế Hakan bước ra ngoài, có lẽ trong lòng bà Hilda cũng có rất nhiều suy nghĩ. Bà thương Sakina vì cô vừa bệnh, vừa phải chăm con một mình. Bà cũng thương Ali vì anh luôn bị kẹt giữa những trách nhiệm và tình cảm. Nhưng dù hiểu thế nào, căn nhà này vẫn chưa thể tìm được sự bình yên thật sự. Sakina bế Hakan đi bộ về nhà. Con đường dưới nắng vẫn dài. Cơ thể cô vẫn còn mệt. Nhưng vòng tay cô ôm Hakan rất chặt. Bởi với Sakina, dù có bao nhiêu chuyện xảy ra, dù bị tổn thương hay bị hiểu lầm, cô vẫn phải trở về. Trở về với căn nhà nhỏ, với khu vườn, với đàn gà, với những công việc chưa xong, và với cuộc sống mà cô đang cố gắng dựng lại từng ngày. Có lẽ Sakina không cần một cuộc sống quá đủ đầy. Cô chỉ mong mình khỏe hơn, mong Hakan sớm khỏi bệnh, mong các con được bình an, và mong một ngày nào đó mẹ con cô sẽ có một mái nhà thật sự thuộc về mình. Một nơi không ai có thể khiến cô phải rời đi. Một nơi mà sau tất cả những ngày mệt mỏi, cô vẫn có thể yên tâm ôm con
và nói rằng chúng ta đã về nhà. Sakina vừa mới đi khám bệnh. Cơ thể cô vẫn còn mệt. Cổ họng dù đã đỡ đau hơn, nhưng giọng nói vẫn chưa hoàn toàn trở lại như trước. Thế nhưng vừa về đến nhà, Sakina gần như không cho phép mình nghỉ ngơi quá lâu. Bởi trong căn nhà này, có quá nhiều việc đang chờ cô. Hakan được mẹ đặt vào chiếc xe tập đi. Cậu bé lặng lẽ đứng trong đó, đưa mắt nhìn mẹ đi qua đi lại trong căn phòng. Có lẽ Hakan vẫn chưa hoàn toàn khỏe, nhưng được trở về bên mẹ, trở về với căn nhà quen thuộc, cậu bé cũng dường như yên tâm hơn. Còn Sakina, cô bắt đầu lau dọn lại nhà cửa. Từng góc nhỏ được quét sạch, những đồ đạc để chưa gọn được sắp xếp lại. Nền nhà được lau qua một lượt, để căn phòng bớt bụi bặm và ngột ngạt hơn. Có những người khi vừa đi khám bệnh về sẽ chỉ muốn nằm xuống nghỉ ngơi, nhưng Sakina thì không thể. Bởi với cô, nghỉ ngơi là điều rất xa xỉ. Nếu cô không dọn dẹp, căn nhà sẽ không có ai dọn. Nếu cô không chăm con, Hakan sẽ không có ai ở bên. Nếu cô không làm việc, những chuyện nhỏ trong cuộc sống cũng sẽ dần chồng chất lên. Trong lúc lau dọn, Sakina quay sang nói với nhiếp ảnh gia: tôi thấy nhà một người hàng xóm có gà trống. Tôi đã mua một con gà trống cho đàn gà. Cổ họng tôi đỡ hơn nhiều rồi. Tôi bị dị ứng vào mùa hè. Giọng Sakina vẫn có chút khàn, nhưng ít nhất sau lần đi khám và truyền dịch, cô đã cảm thấy cơ thể nhẹ hơn phần nào. Có lẽ Sakina hiểu rõ cơ thể mình không thể chịu đựng mãi. Mùa hè ở đây luôn khắc nghiệt, nắng nóng, bụi đất, công việc ngoài sân. Những lần phải tưới cây, dọn chuồng gà và đi lại liên tục dưới ánh mặt trời, tất cả đều khiến cơ thể cô thêm mệt mỏi. Nhưng dù vậy, Sakina vẫn không quên đàn gà của mình. Cô đã mua thêm một con gà trống. Có thể đó chỉ là một thay đổi nhỏ trong chiếc chuồng gà ngoài sân, nhưng với Sakina, mỗi con gà đều là một phần của cuộc sống, là những quả trứng cho bữa cơm, là nguồn thực phẩm nhỏ để mẹ con cô bớt thiếu thốn, và cũng là thành quả của những ngày cô kiên nhẫn chăm sóc từng đàn gà, cho chúng ăn, dọn chuồng và bảo vệ chúng trước nắng nóng hay thú hoang. Một lúc sau, khi Hakan đã buồn ngủ, Sakina nhẹ nhàng du con vào giấc ngủ. Cậu bé cần được nghỉ ngơi. Sau những ngày cảm nhẹ, Hakan vẫn cần mẹ để ý nhiều hơn. Sakina đợi đến khi con ngủ yên, mới bước ra khoảng sân phía trước nhà. Ngoài kia, chiếc cổng cũ vẫn là một nỗi lo khiến cô không thể bỏ qua. Khóa cổng đã bị hư từ lâu. Cánh cửa cũng bị lệch khá nhiều. Mỗi lần đóng lại, Sakina không thể khóa chắc được. Và với một người phụ nữ sống cùng con nhỏ, một chiếc cổng không thể khóa không chỉ là chuyện bất tiện, mà còn là cảm giác bất an. Bởi Sakina đã từng chứng kiến quá nhiều người tự ý bước vào sân nhà mình. Karim có thể xuất hiện bất ngờ. Những cuộc cãi vã có thể xảy đến không báo trước. Có những ngày cô chỉ mong cánh cổng này đủ chắc để ngăn những phiền phức ở bên ngoài không dễ dàng tràn vào cuộc sống của mẹ con cô. Sakina cúi xuống kiểm tra phần khóa. Cánh cửa đã lệch, phần gắn khóa cũng lỏng lẻo. Cô quyết định dùng xi măng để vá lại khu vực ấy. Đó không phải là một việc quá lớn, nhưng cũng không dễ dàng với một người vừa mới đi khám bệnh về. Sakina trộn xi măng, rồi cẩn thận chét vào phần cửa khóa bị hư. Từng chút một, chậm rãi, cố để cánh cổng có thể chắc chắn hơn. Có lẽ trong khoảnh khắc ấy, Sakina không chỉ đang sửa một cái khóa, mà cô đang cố tạo thêm một chút an toàn cho căn nhà nhỏ của mình. Một chút yên tâm, để mỗi tối khi đặt Hakan ngủ, cô không phải lo rằng cánh cổng ngoài sân vẫn đang mở hoặc không thể khóa. Một lúc sau, Sakina lại tiếp tục ra khu vườn. Những luống rau, những gốc bí, những cây củ mà cô chăm sóc mỗi ngày vẫn đang cần được để ý. Nhưng mùa hè không chỉ có nắng nóng, nó còn mang theo sâu bệnh. Sakina chuẩn bị thuốc trừ sâu để xử lý cho cả khu vườn. Cô vừa kiểm tra cây, vừa nói với nhiếp ảnh gia: tôi phải phun thuốc cho toàn bộ cây cối. Phần lớn cây bí đều bị sâu bệnh. Nếu chúng lại bị sâu nữa, tôi sẽ không phun thuốc tiếp. Có lẽ Sakina đã nhiều lần cố gắng cứu những gốc bí của mình. Cô đã tưới nước, đã làm đất, đã theo dõi cây lớn từng ngày,
Nhưng chỉ cần sâu bệnh xuất hiện, một khu vườn đang xanh tốt cũng có thể nhanh chóng héo úa. Với nhiều người, vài cây bí bị sâu có thể là chuyện nhỏ. Nhưng đối với Sakina, đó là công sức, là nước, là thời gian. Là những ngày cô cúi xuống vun gốc cây giữa cái nắng cháy ra của mùa hè. Bởi vậy, Sakina không muốn cứ mãi phụ thuộc vào thuốc. Cô chỉ muốn cây khỏe, muốn chúng lớn lên tự nhiên, muốn khu vườn có thể cho mẹ con cô thêm rau xanh, thêm thực phẩm và thêm một chút hy vọng cho những ngày sau. Sau khi phun thuốc xong, Sakina bước vào chuồng gà để kiểm tra. Đàn gà vẫn đang ríu rít trong góc sân. Có con tìm thức ăn, có con chạy quanh những luống rau. Có lẽ chúng đã ăn khá nhiều rau trong vườn. Sakina nhìn quanh rồi nói, gà đã ăn rất nhiều rau. Rau đang phát triển rất tốt. Con gà trống chỉ đứng nhìn thôi. Bây giờ là mấy giờ rồi? Nhiếp ảnh gia đáp, 3 giờ chiều. Nghe đến đó, Sakina dường như cũng giật mình. Mới đó mà đã 3 giờ chiều. Một ngày của Sakina cứ trôi đi như vậy. Không có nhiều thời gian để ngồi yên. Không có những khoảng nghỉ dài. Chỉ có hết việc này đến việc khác. Sakina nói, nếu không đi khám bác sĩ, chắc tôi đã bệnh nặng hơn nhiều. Bởi cô biết mình đã mệt. Biết nếu cứ cố chịu đựng, bệnh tình có thể trở nặng hơn. Nhưng cô cũng hiểu rằng mình không thể ngã xuống. Trong nhà còn Hakan, còn những đứa trẻ khác, còn mảnh đất mới đang chuẩn bị xây dựng, còn căn nhà hiện tại vẫn chưa thật sự an toàn, còn biết bao việc đang cần bàn tay của cô. Có lẽ vì thế, Sakina luôn phải tự nhắc mình khỏe hơn một chút, ăn uống tốt hơn một chút, uống thuốc đúng giờ hơn một chút, để có thể tiếp tục làm mẹ, tiếp tục giữ gìn căn nhà, tiếp tục đi qua những ngày tháng khó khăn, mà không để các con phải chịu thêm thiếu thốn. Sau khi hoàn thành mọi việc ngoài sân, Sakina quay vào nhà. Không gian bên trong lúc này yên tĩnh hơn. Hakan vẫn ở đó. Căn nhà đã sạch sẽ hơn. Cánh cổng bên ngoài cũng đang chờ xi măng khô lại. Khu vườn đã được xử lý sâu bệnh. Đàn gà đã được kiểm tra. Và Sakina cuối cùng cũng có thể tạm dừng lại một chút. Nhưng rồi cô lại nói với nhiếp ảnh gia, buổi tối Hakan không chịu ngủ trong nôi. Đó là một câu nói rất nhỏ, nhưng phía sau nó là biết bao mệt mỏi của một người mẹ. Ban ngày, Sakina phải làm việc không ngừng. Nhưng đến tối, khi ai cũng nghĩ cô có thể nghỉ ngơi, Hakan lại không chịu ngủ trong nôi. Cậu bé có lẽ muốn được mẹ bế, muốn nằm gần mẹ, muốn cảm nhận hơi ấm và nhịp thở quen thuộc, mới có thể ngủ yên. Và Sakina, dù mệt đến đâu, vẫn sẽ lại bế con lên, vẫn sẽ ru, vẫn sẽ dỗ, vẫn sẽ thức cùng con, cho đến khi Hakan chìm vào giấc ngủ. Có lẽ cuộc sống của Sakina là như thế. Không có điều gì thật sự dễ dàng. Ngay cả một giấc ngủ yên cũng phải đánh đổi bằng sự kiên nhẫn của người mẹ. Nhưng trong tất cả những mệt mỏi ấy, Sakina vẫn luôn giữ được một điều. Đó là tình yêu dành cho các con. Cô có thể đau họng, có thể dị ứng vì mùa hè, có thể mệt đến mức không làm được bánh nướng, có thể lo lắng vì cánh cổng không khóa được, có thể buồn vì do Ia không ở bên cạnh. Nhưng cô vẫn sẽ dọn nhà. Bởi Sakina hiểu rằng, dù phía trước còn rất nhiều giông gió, căn nhà này vẫn cần một người giữ lửa. Và người đó, từ trước đến nay, vẫn luôn là cô.